Rồi, xin chào mọi người nha. Hôm nay mình sẽ làm tiếp video trải nghiệm về cà phê đặc sản Việt Nam của vùng Khe Sanh, Quảng Trị. Cà phê hôm nay của mình là cà phê chế biến Arabica theo kiểu là natural và đạt tiêu chuẩn là cà phê đặc sản. Đây cho các bạn xem. Cà phê Arabica này chế biến là dạng light, giống cà phê là Catimor, và tổng điểm của nó là 84,5 điểm SCK. Mùi hương là 8,29, độ chua là 7,61, độ cân bằng là 7,61, hậu vị là 7,71 điểm, độ đậm đắng là 7,64, mùi vị là 7,82. Rồi, hôm nay mình sẽ thử pha phin cái loại cà phê này nhé. Chia sẻ thêm một chút xíu, đó là cái đối tác Nhật Bản thì họ thích cái loại cà phê này bởi vì nó có cái mùi hoa anh đào, nhưng thực chất nó gọi là Binky Guava, tức là ổi đào, cái mùi ổi đào, mùi trái cây. Rồi mình sẽ thử nha. Rồi, trong khi chờ cà phê nở ra lần một thì mình chia sẻ thêm một chút xíu ha. Cái loại cà phê này thì có những cái vị như là sô cô la đắng nè, đường đắng nè, xoài, chanh dây, hạt điều, ổi đào, mít, thơm, dâu, đinh hương, hoa trà và cái hương rượu vang. Thì cái đối tác Nhật Bản thì họ rất là thích cái vị ổi đào, hay họ gọi là hương của hoa anh đào. Hiện nay thì loại cà phê Arabica vùng Khe Sanh, Quảng Trị này thì chỉ mới đi được xuất khẩu được một số nước như là Dubai, Hà Lan, Đan Mạch, Nhật Bản, Nga, Hàn Quốc và mới đây nhất là Hoa Kỳ. Thì mình nghĩ là trong tương lai thì cái loại cà phê đặc sản Arabica vùng Khe Sanh của Việt Nam thì sẽ mở rộng ra và đi thêm nhiều nước hơn nữa. Tự hào là một cái cà phê Việt Nam có chất lượng cao, ngày càng có giá trị và đưa cà phê ngon của Việt Nam đi khắp thế giới. Rồi bây giờ mình sẽ chế nước sôi lần 2 ha. Rồi trong khi chờ lần 2 thì mình sẽ nói chuyện lịch sử một chút. Cái vùng Khe Sanh thì cả thế giới biết đến là một cái trận Điện Biên Phủ thứ hai, hay còn được gọi là chốn địa ngục Trần gian. Theo cách nói của lính thủy đánh cái thủy quân lục chiến Hoa Kỳ đã tham chiến ở mặt trận đường chính Quảng Trị năm 1968. Ngày nay thì dấu binh lửa chiến tranh đã nhạt nhòa, nhưng mà dưới những cái ngọn đồi
trải dài ngút ngàn màu xanh của cây cà phê thì vẫn còn những câu chuyện lịch sử mà thế hệ trước sẽ kể lại, và chúng ta có thể tìm hiểu đến tận nơi để xem, hoặc có thể tìm hiểu qua sách báo để hiểu về vùng đất khe xanh này. Thì cái loại cà phê này thì được đồng bào các dân tộc của huyện Hướng Hóa ở khe xanh Quảng Trị họ trồng, và cả một cái hành trình để làm ra cái cà phê đặc sản này là một cái câu chuyện đầy bản lĩnh và vượt lên trên khó khăn để có thể tạo ra được những hạt cà phê chất lượng cao, đạt tiêu chuẩn quốc tế, và đưa cái hạt cà phê này đi ra thế giới. Mình nhắc lại chút xíu đó là về cái cà phê Arabica ở khe xanh Quảng Trị, thì cái độ cao của nó là có sự đặc biệt, tại vì độ cao nó chỉ có từ 580 đến 600 mét thôi, tức là nó ngược với lại cái vùng trồng cà phê ở Sơn La hay là ở Lâm Đồng, tức là độ cao lý tưởng là trên 1000 mét, mà Arabica ở khe xanh vẫn thơm ngon, mà ở độ cao chỉ có 600 mét thôi. Thì đó là một cái sự đặc trưng của cái vùng đất này. Rồi sau 4 phút thì mình xin phép mở cái nắp ra, và nó nóng ha, mình sẽ mở cho các bạn và các anh chị xem ở trong. Đây, cái camera nó hơi khó để mình là cái bã cà phê sau khi đã nở ra. Rồi chúng ta được một cái ly cà phê Arabica nguyên chất, đạt cái điểm khá cao, đó là 84,5 điểm SCA theo tiêu chuẩn quốc tế, và trên 80 là cà phê đặc sản. Cà phê này là cà phê Arabica, chế biến là dạng light, rang xay dạng light ha, giống Catumo. Mình xin phép sẽ nếm thử cái loại cà phê này. Rất là tuyệt vời, một cái ly cà phê mà khi mà uống vào đó thì nó tròn vị, cảm giác nó ấm và nó giữ được cái độ cân bằng. Nó thể hiện cái sự chua, đắng, ngọt và hơi chỉ bùi nữa, cả nó hòa quyện vào nhau và không có cái mùi vị nào hơn cả. Tức là đắng một chút xíu, chua một chút xíu, ngọt một chút xíu, bùi một chút xíu, và tỏ ra một cái mùi thơm của trái cây, kiểu như cái kiểu uống rượu vang, nhưng mà cũng không hẳn là rượu vang, và nó có, đúng là nó có cái mùi hoa anh đào rất là thơm. Bây giờ cái lần đầu tiên mình uống một cái ly cà phê ngon như vậy. Rồi video đến đây của mình là kết thúc ha. Cảm ơn mọi người đã xem video. Thì nếu có ý kiến, chia sẻ gì, góp ý thì cứ nhắn comment ở dưới cho mình. Rồi cảm ơn mọi người nha. Xin chào. Và bây giờ thì bye bye.